Xin chào các bạn, rất vui khi được gặp lại các bạn và một ngày mới thì xin chúc các bạn làm việc học tập thật nhiều niềm vui và tràn đầy năng lượng. Kiến trúc thì đã có sự kế thừa các bạn, nhằm duy trì và phát huy giá trị truyền thống những mẫu nhà kinh điển đi vào lịch sử kiến trúc ở miền Tây Nam Bộ như là nhà Ba Giang. Và ngày hôm nay mình sẽ giới thiệu đến mọi người một cái mẫu nhà Ba Giang hai mái ở miền Tây và được rất là nhiều quý vị quan tâm về cái mẫu nhà này, vì trước đây mình cũng đã làm một cái mẫu nhà Ba Giang hai mái rồi, được rất là nhiều người đón nhận. Đó cũng chính là lý do mà mình giới thiệu thêm một cái phiên bản mẫu nhà truyền thống này để gửi đến mọi người tham khảo. Ngày hôm nay cho dù kiến trúc nó có sự hội nhập và giao thoa, những cái mẫu nhà rất là hiện đại, rất là đẹp như là nhà mái Thái, nhà mái bằng, nhà mái Mỹ, thì mẫu nhà kinh điển Ba Giang ở miền Tây nó vẫn có một cái chỗ đứng nhất định trong lòng của mỗi người, phải không các bạn? Vì khi có dịp nhìn ngắm cái mẫu nhà này thì cái ký ức tuổi thơ của mình đã lại quay về. Vì ngày xưa ở những thập niên 80-90 thì mẫu nhà và Ba Giang này được rất là nhiều bà con mình xây dựng ở những vùng quê nông thôn. Và lúc này khi mà các bạn có dịp đi về những vùng quê nông thôn, các bạn sẽ bắt gặp rất là nhiều hình ảnh những cái mẫu nhà này. Và mình còn nhớ lúc mình còn nhỏ ở thôn xóm làng của mình, ở ấp xung quanh cái khu mình ở, bà con mình xây dựng cái mẫu nhà này rất là nhiều các bạn. Và đi đâu thì mình cũng bắt gặp cái hình ảnh mẫu nhà Ba Giang này. Và ngày hôm nay nhằm duy trì và phát huy giá trị truyền thống những cái mẫu nhà Ba Giang xưa, mà mình sẽ mô phỏng lại thêm một cái phiên bản của cái mẫu nhà này nữa, là nhà Hai Giang nha các bạn, Hai Giang hai mái. Ở cái phiên bản cái mẫu nhà Ba Giang này mình có một cái sự điều chỉnh là hai gian bên trái và cái bên phải, nhằm tối ưu hóa cái diện tích đó, thì mình sẽ làm cái mặt lồi nha các bạn. Còn cái gian ở chính giữa là cái cửa 4 cánh, và làm cái họng sáo để mà đón tài lộc cho cái mẫu nhà Ba Giang này. Mình nhận được một cái comment rất là dễ thương và rất là chân thành của anh Văn Hiệp các bạn. Và anh này rất là mong muốn mà mình mô phỏng lại cái mẫu nhà Ba Giang truyền thống xưa, và anh cũng có nêu lên rất là chi tiết các bạn. Anh nêu là cái nhà chính ở giữa, chiều ngang là 5 m và hai trái 2 m dần ở hai bên ngôi nhà chính, mỗi trái rộng 3 m. Và mình cảm thấy được rằng đây chính là một cái comment rất là chân thành. Chính vậy mà mình quyết định thực hiện thêm một cái phiên bản cái mẫu nhà Ba Giang theo như mà anh gợi ý trong cái comment, để gửi đến mọi người có thêm một cái phiên bản mới nữa của cái mẫu nhà Ba Giang để mình lựa chọn và tham khảo. Đó cũng chính là lý do mà mình thực hiện cái video này. Kèm theo đó là cũng gửi đến anh Văn Hiệp để anh tham khảo. Mẫu nhà này được thiết kế với cái gợi ý của anh là cái chiều rộng mặt tiền là 11 m nha các bạn. Cái gian bên trái là 3 m, gian bên phải là 3 m và cái gian ở giữa là 5 m. Tổng chiều rộng mặt tiền là 11 m và cái chiều sâu hay còn gọi là cái chiều rộng là 10 m nha các bạn. Như vậy tổng cái diện tích của cái mẫu nhà này là 110 m². Điểm đặc biệt và một cái điểm nhấn cũng giống như là một cái điểm phá cách ở cái mẫu nhà lần này, đó chính là Ba Giang, nhưng mà đó là mặt lồi mặt lõm, phải không các bạn? Vì mình muốn tạo nên một cái điểm mới mẻ, cũng giống như là tối ưu hóa cái diện tích sử dụng cho cái phần hai cái gian bên trái và bên phải. Được thiết kế đầy đủ công năng các bạn. Cái phần sảnh là rộng 2,5 m, 3 phòng ngủ, 1 phòng sinh hoạt chung, khu vực bếp, phòng ăn, 2 nhà vệ sinh. Có thể nói là đây chính là một cái mẫu nhà Ba Giang mà nó mang một cái diện mạo mới, rất là dễ thương và rất là đầy đủ công năng. Về phần mái thì được 2 mái lợp gối đỏ nha các bạn.
Việc duy trì và phát huy giá trị truyền thống đó cũng chính là nhiệm vụ của những nhà thiết kế đó các bạn. Vì thiết kế ngày hôm nay cho dù nó có hiện đại như thế nào, nó vẫn kế thừa và phát huy những cái giá trị truyền thống mà ông cha ta để lại. Chính vì vậy mà cái mẫu nhà này mình sẽ lấy theo cái phong cách cổ điển. Mình sử dụng cái vật liệu ngói thì là ngói đỏ các bạn, còn cái gạch trang trí thì cũng là gạch bông 20 ngày xưa các bạn. Kèm theo đó là tại những cái địa điểm nhấn thì mình sẽ ốp gạch chỉ đỏ luôn nha các bạn. Bây giờ mình mời các bạn cùng mình đi tìm hiểu và phân tích một số điểm ở cái mẫu nhà truyền thống này nha các bạn. Về cái chiều cao nền thì được thiết kế là 5 bậc 5 cấp. 5 bậc 5 cấp này nếu như đúng chất xưa cũ thì sẽ được ốp là đá mài nha các bạn. Vì đá mài hiện tại bây giờ người ta cũng không còn sử dụng nhiều nữa, chính vì vậy mà mình sẽ chuyển sang cái phương án là ốp đá hoa cương, mà sẽ chọn nó chính là cái tông màu cổ điển. Còn về cái chiều cao nền đó thì sẽ được ốp là đá trẻ nha các bạn. Tổng chiều cao nền 5 bậc 5 cấp này là 750. Còn về cái thân nhà là cao 3,6 m nha các bạn. Còn về cái phần mái là cao 3,2 m. Giúp cho ngôi nhà này nó cao ráo ở cái phần mái, và cái phần mái này sẽ được lợp gói đỏ các bạn. Cái điểm nhấn và những cái mẫu nhà truyền thống nó mang lại đó chính là cái phần mái đó các bạn, và nó sẽ tạo một cái sự thuận lợi và mình đã trang trí ở hai cái chữ A ở bên trái và bên phải để tạo cái điểm nhấn cho cái ngôi nhà này. Cái chữ A này thì ngày xưa còn gọi đó chính là cái cánh én đó các bạn. Riêng về cái bản thân mình đó, mình cũng rất là yêu thích những cái mẫu nhà cổ điển và truyền thống các bạn, vì khi có dịp nhìn ngắm những cái mẫu nhà truyền thống này thì cái ký ức cái tuổi thơ nó lại quay về và làm cho mình có một cái cảm giác rất là nhớ quê hương. Để tạo cái điểm nhấn thì tại cái vị trí sảnh cái họng 6 này mình sẽ thiết kế một cái cột cái để trang trí các bạn. Sẽ thiết kế là cột vuông kẻ chỉ thôi. Còn cái phần xê-đô thì sẽ được thiết kế là cái xê-đô thành bao nha các bạn, tạo một cái điểm nhấn vượt cấp ở cái phần sảnh chính này để giúp cho cái ngôi nhà cổ này nó càng trở nên trang trọng hơn. Cái điểm nhấn tiếp theo mà mình cũng cảm thấy rất là thích các bạn, nó rất là ngoài gỗ, đó chính là cái vách mà được thiết kế bằng một cái vòng tròn các bạn. Vòng tròn rồi sau đó là gắn những cái ô sắt trang trí các bạn. Đây chính là một cái chi tiết mà mặc dù nó rất là nhỏ nhưng mà nó mang lại một cái hiệu ứng rất là đẹp, và mình cũng cảm thấy rất là thích cái chi tiết trang trí này. Và cái chi tiết trang trí này là mình sẽ đặt ở hai bên cái vách của cái trái nha các bạn. Về cái màu sắc của cái mẫu nhà cổ này là mình lấy màu nền đó chính là màu vàng kem các bạn, còn cái màu nhấn đó chính là cái màu vàng nâu đất. Còn cái gạch thì mình sẽ trang trí tại những cái điểm nhấn này, đó chính là gạch chỉ đỏ nha các bạn. Mẫu nhà ba gian truyền thống này thì gia chủ bao giờ cũng đặt cái nhu cầu sử dụng công năng phòng thờ lên trên hết các bạn. Vì đây chính là một cái mẫu nhà rất phù hợp để mình thờ cúng các bạn. Chính vì vậy mà cái vách phòng thờ được ưu tiên đặt để cũng giống như là trang trí cái vách phòng thờ này, giúp cho cái khu vực thờ nó càng trở nên trang trọng hơn, và nó cái không gian của nó được phát huy tác dụng hơn. Mặc dù biết rằng ngày hôm nay thì rất là ít gia chủ sẽ lựa chọn cái phương án cái mẫu nhà cổ điển truyền thống như thế này để lựa chọn xây dựng, vì có rất là nhiều những cái sự lựa chọn khác như là nhà mái Thái, nhà mái bằng, nhà mái Bỉ phải không các bạn. Nhưng mà mình cũng rất là muốn gửi cái mẫu nhà truyền thống này để gửi đến mọi người tham khảo, và kèm theo đó nó cũng là một cái kỷ niệm về tuổi thơ của mỗi người được đặt để trong cái mẫu nhà truyền thống này. Cái mẫu nhà cổ này thì mình cảm thấy nó rất là phù hợp với một cái câu nói cổ điển của ông cha ta ngày xưa, đó chính là trước trồng cao sau trồng chuối các bạn. Có thể nói là cái nhà này khi mà mình đặt để tại những cái vị trí ở những cái vùng quê nông thôn, mà phía trước thì mình trồng một cái hàng cao và phía sau trồng một cái hàng chuối thì nó sẽ rất là phù hợp luôn các bạn, và nó mang đậm cái dấu ấn cổ điển và nó phát huy hết cái vẻ đẹp của cái mẫu nhà cổ điển này.
không quá nhiều những cái chi tiết trang trí cầu kỳ phức tạp, cũng giống như là cái màu sắc thì nó cũng không có sặc sỡ lắm. Nhưng mà tổng thể khi mà hoàn thành xong cái mẫu nhà truyền thống này mình cũng cảm thấy rất là thích các bạn. Và nó tạo nên một cái cảm giác rất là hoài cổ khi mình có dịp hoàn thành xong cái mẫu nhà này. Thì cái vật liệu của cái mẫu nhà cổ này thì về cái phần cửa thì sẽ được chọn và thiết kế là cái cửa gỗ sơn 2K phủ bóng căm xe nha các bạn. Còn về cái phần gạch nền thì sẽ được chọn là cái gạch bông nha các bạn, cái gạch bông 20-20. Thì giờ đây cái gạch bông này nó cũng đang được rất là nhiều bà con mình ưa chuộng lựa chọn, vì nó cũng là một cái công nghệ mới, một cái loại gạch mới mà tới thời điểm bây giờ nó mới tiến hành phát triển đó các bạn. Còn mình cũng có dịp tư vấn cho gia chủ là với cái mẫu nhà này mình sẽ lót cái phần cái gạch bông hoặc là gạch tàu thì nó sẽ là hợp lý nhất. Về cái phần trần thì mình sẽ chọn cho gia chủ này là trần thạch cao nha các bạn, và tập trung ở những cái vị trí là phòng thờ, phòng sinh hoạt chung nha các bạn, và sẽ chọn cái phong cách cổ điển cho cái trần thạch cao của cái nhà này. Với cái mẫu nhà này mà mình xây dựng ở nông thôn, tổng cái diện tích của nó là 110 m², thì về cái phần cái nhân công mà làm ngói thì nó sẽ dao động khoảng 1,4 triệu trở đến 1 m² nha các bạn. Còn về hoàn thiện cái vật liệu và nhân công của cái mẫu nhà này nó khoảng trên 5 triệu 1 m² nha các bạn. Đây cũng chính là một phần mà mình chia sẻ cũng giống như là gợi ý đến mọi người quan tâm về cái mẫu nhà này. Như vậy tổng cái phần diện tích xây dựng là 110 m², còn về phần hoàn thiện đó chính là 5 triệu 1 m² thì nó sẽ ra là 550 triệu. Trong trường hợp là cái mẫu nhà này mình sẽ không có ốp gạch ở trong phần nội thất nha các bạn, chỉ ốp tại một số điểm cần thiết thôi, như là nhà vệ sinh hoặc là cái khu vực bếp thôi nha các bạn. Còn về cái phần cửa, vì là cái mẫu nhà này là cửa căm xe, chính vì vậy mà cái giá thành của nó sẽ cao hơn so với những loại vật liệu cửa khác như là cái cửa nhôm hoặc là cái cửa sắt nha các bạn. Và cái phần cửa này mình cũng nhấn mạnh là thường thì gia chủ sẽ được thiết kế riêng cái phần cửa, và họ sẽ đặt riêng ở bên đơn vị gỗ thiết kế cái phần cửa này, và nhà thầu thì không có đảm nhận cái phần cửa này nha các bạn. Chính vì vậy mà mình sẽ tách riêng ra cái phần cửa này riêng. Hy vọng thông qua cái video mà mình đã chia sẻ thêm một cái mẫu nhà cổ điển truyền thống ở nông thôn, nhà 3 gian 2 mái, để gửi đến mọi người có thêm một cái sự lựa chọn và một sự tham khảo nữa về một cái mẫu nhà truyền thống kinh điển ở miền Tây. Và ngoài ra cái ý muốn của mình là khi thiết kế cái mẫu nhà này mình còn muốn lưu giữ lại những cái giá trị truyền thống và những cái ký ức xưa ở miền Tây. Video của mình đến đây là xin kết thúc, và bây giờ xin nói là chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những cái video lần sau. Nếu mọi người có sự quan tâm cũng giống như là thắc mắc gì thêm ở cái mẫu nhà này, xin mạnh dạn để lại cái comment bên dưới thì mình sẽ tư vấn cho mọi người thêm. Vì trong khuôn khổ một cái video ngắn ngủi như thế này thì mình cũng chưa có thể bộc bạch hết và cũng chưa có thể phân tích hết, để cho mọi người có một cái sự hình dung tốt hơn về cái mẫu nhà truyền thống này. Và bây giờ xin mời các bạn cùng nhìn ngắm lại một lần nữa vẻ đẹp kiến trúc của cái mẫu nhà truyền thống 3 gian 2 mái ở miền Tây này nhé.